Thưa quý vị, tiếp nối chuỗi những câu chuyện dấu ấn đáng tự hào, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về một thương hiệu Việt mà trong hơn nửa thế kỷ vừa qua, họ đã mang đến những sản phẩm đã đạt đến hàng biểu trưng và chắc chắn người tiêu dùng trong nước và quốc tế đều phải tự hào cũng như ngưỡng mộ khi nhắc đến cái tên gốm sứ Minh Long. Xin chúc mừng thương hiệu gốm sứ Minh Long với danh hiệu thương hiệu truyền cảm hứng tại Giải thưởng Doanh nghiệp châu Á Thái Bình Dương 2023. Trải qua hành trình bền bỉ trong hơn nửa thế kỷ vừa qua, gốm sứ Minh Long luôn là một thương hiệu ghi dấu ấn có 102. Khi những sản phẩm mang tính biểu tượng của thương hiệu này luôn là những món quà không thể thiếu dành cho những nguyên thủ nước bạn khi đến với Việt Nam. Vào đầu năm 2023, khoảnh khắc chiếc ly sứ Minh Long cứng cỏi đóng đinh vào gỗ tại bầu trời nước Đức đã một lần nữa khiến người người trầm trồ như một lời khẳng định mạnh mẽ về sự hiên ngang, bền bỉ của một thương hiệu Việt, một thương hiệu made by Việt Nam. Thưa quý vị, và đến với câu chuyện dấu ấn ngày hôm nay, mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ ông Lý Huy Sáng, Tổng Giám đốc công ty gốm sứ Minh Long 1. Dạ vâng, xin chào anh ạ. Dạ vâng, thực ra thì ngày hôm nay rất vui khi có được sự hiện diện của anh Sáng tham dự với chương trình dấu ấn thương hiệu Việt với chuyên mục là câu chuyện dấu ấn. Thực ra thì đã hơn 50 năm kể từ những sản phẩm đầu tiên của gốm sứ Minh Long đến với tay người tiêu dùng. Vậy thì sau một khoảng thời gian dài như vậy, ông nghĩ rằng là yếu tố nào đã khiến cho gốm sứ Minh Long đã trở thành một thương hiệu, một cái tinh thần nằm trong lòng người tiêu dùng Việt Nam nhiều đến như vậy? Nếu nói đến dấu ấn của sản phẩm Minh Long thì có hai cái điều rất là nổi trội. Đầu tiên nhất đó là chất lượng của sản phẩm. Thì sản phẩm của Minh Long là luôn luôn toát lên một cái độ trắng nhất định mà những cái sản phẩm khác không có được. Thứ hai nữa là cái độ bền của cái mặt men của sản phẩm mà cũng khó có sản phẩm khác có thể so được. Thì ngoài cái chất lượng ra thì sản phẩm Minh Long còn có cái thiết kế. Thì cái thiết kế của Minh Long là luôn luôn quan tâm đến cái văn hóa của Việt Nam, mình luôn lồng những cái văn hóa của Việt Nam, câu chuyện của người Việt chúng ta vào cái sản phẩm, cho nên khách hàng rất là yêu chuộng sản phẩm Minh Long là qua hai cái điểm đó. Ý như muốn hỏi nhiều hơn về cái câu chuyện về những cái sản phẩm đầu tiên khi mà ông được tiếp xúc đến cái lớp gốm sứ mà do chính gia đình mình tạo ra. Cái lần đầu mà ba tôi cho tôi thấy những cái sản phẩm mà được chế tác bởi Minh Long, lúc đó tôi còn đang đi học ở nước ngoài, thì ba đi qua thăm thì có mang những cái sản phẩm đó qua. Nhưng mà từ cái khoảnh khắc đó tôi có cái suy nghĩ khác là người Việt Nam chúng ta cũng có thể làm ra được những sản phẩm tốt như bất kỳ nước nào khác, miễn là chúng ta chăm chút vô những cái chất lượng, bỏ công sức vô cho nó thì chắc chắn chúng ta cũng sẽ đạt được những cái điều đó. Dạ vâng, anh có thể chia sẻ nhiều hơn về cái câu chuyện bắt nguồn cho cái sản phẩm mới này được không ạ? Thực ra bắt nguồn cái câu chuyện của sản phẩm mới này là từ đứa con gái của tôi, nó đi học thì một ngày nó về nó nói với ba là ba ơi, mình không được sử dụng những cái ly nhựa nữa, không được sử dụng những cái ống hút nhựa nữa, bởi vì những cái đó nó thải ra những cái chất thải có độc hại cho môi trường và cũng như là cho sức khỏe của chúng ta. Thì qua đó tôi ngay lập tức là cho thiết kế ra những cái ly này để mà đáp ứng với cái trào lưu của người tiêu dùng. Một phần khi mà dấu ấn thương hiệu Việt đến với Minh Long nhà mình thì không chỉ là về sức mạnh của thương hiệu nhà mình nữa, mà vừa qua thì đầu năm 2023 thì Minh Long lại tạo thêm một cái dấu ấn rất là ấn tượng tại một triển lãm tại Đức. Đó là khi mà chiếc ly bằng gốm của mình đóng trên cây đinh. Cái moment, cái khoảnh khắc đó đã được Minh Long xây dựng cũng như là đã được Minh Long ra ý tưởng từ khi nào ạ? Thực ra thì Minh Long cũng đã làm cái việc đó cách đây cũng 5-6 năm trước, là Minh Long đã ra những cái sản phẩm nó đủ cái độ cứng để mà chúng ta có thể đóng cái đinh vào cái khúc gỗ được, và chúng ta cũng muốn truyền cái thông điệp đó đến với khách hàng. Thứ nhất là để thể hiện cái chất lượng của sản phẩm Minh Long, nhưng mà thứ hai quan trọng hơn nữa đó là muốn truyền cái thông điệp là Minh Long là một công ty dám nghĩ dám làm, dám luôn nghĩ những cái điều táo bạo, cho nên chúng tôi mới lấy cái hình ảnh cái ly mà đóng cái đinh xuống gỗ, thì đó là một cái hình ảnh mà chưa ai làm hết, nó mới, nó táo bạo. Đó là cái lý do mà chúng tôi làm cái điều đó. Ý như nhận thấy rằng là hiện tại Minh Long đã có rất nhiều những cái sản phẩm mới với tinh thần mới, và sắp đến đây thì tầm nhìn của ông như thế nào khi hướng những cái sản phẩm gốm sứ gần gũi hơn với các thế hệ trẻ này? Sắp tới thì Minh Long chắc chắn sẽ có những cái dòng sản phẩm mới trong cái phân khúc mà đang có, để cải thiện về mặt sức khỏe, cải thiện về mặt trải nghiệm hạnh phúc gia đình. Thì đó là những cái gọi là luôn luôn là kim chỉ nam cho Minh Long khi mà phát triển cái sản phẩm.
Dạ vâng, cảm ơn anh rất nhiều vì những câu chuyện, những dấu ấn mà Minh Long đã mang đến cho người tiêu dùng. Với những cái điều mà anh chia sẻ thì hoàn toàn người tiêu dùng có thể kỳ vọng nhiều hơn về độ gần gũi cũng như là độ đa dạng của những sản phẩm mà mình sẽ mang đến. Thưa quý vị, và để khép lại câu chuyện dấu ấn ngày hôm nay thì Nhi xin phép đại diện cho chương trình gửi đến ông cũng như là đội ngũ Minh Long một bằng chứng nhận thay cho lời cảm ơn vì ông và đội ngũ của mình đã nỗ lực hết mình để tạo nên dấu ấn một thương hiệu Việt rất là đáng tự hào. Thật tình tôi rất là cảm ơn Yến Nhi cũng như là đài truyền hình HTV đã cho một cái món quà rất là ý nghĩa, và đặc biệt là cái chữ Made by Việt Nam ở trên cái món quà này, thì đó là sự tạo nên cái tự hào dân tộc của tôi, cũng như là cho tôi thêm cái nỗ lực để mà tôi cố gắng làm ra những cái sản phẩm mà chúng ta có thể tự hào là những sản phẩm này làm bởi người Việt Nam.